Bạn đã từng xem bói chưa? Có ai từng khuyên bạn đừng nên xem bói không? Người ta nói điều đó sẽ ảnh hưởng đến hiện tại của bạn. Nhưng bạn có bao giờ nghĩ rằng liệu tương lai được đoán trước ấy có thật sự thay đổi được quỹ đạo hiện tại của bạn không? Nếu có thể, chẳng phải điều đó có nghĩa là kịch bản cuộc đời có thể được viết lại sao? Xin chào người trái đất, chào mừng đến với Nusic. Hôm nay, chúng ta sẽ không nói chuyện huyền học, mà dùng những thí nghiệm có thật, kết hợp cùng các lý thuyết tiên phong và tư duy triết học để cùng xem liệu cuộc đời có thật sự có thể được viết lại hay không. Và câu trả lời cho sự do dự của bạn khi nghĩ đến chuyện xem bói nằm ngay trong thí nghiệm xóa bỏ lượng tử này. Hiểu được nó, có lẽ bạn sẽ chẳng cần phải đi xem bói nữa. Trước hết, hãy bắt đầu từ thí nghiệm giao thoa hai khe mà bạn có thể đã quen thuộc. Nói ngắn gọn, bạn bắn các electron vào một bức tường có hai khe hẹp. Khi bạn không quan sát, màn chắn phía sau bức tường sẽ xuất hiện những vệt sọc giống như vân giao thoa. Nhưng khi bạn bắt đầu quan sát, trên màn hình chỉ còn lại hai vệt sáng bình thường. Đó chính là hiệu ứng người quan sát. Khi không quan sát, nó là sóng, khi quan sát, nó biến thành hạt. Tuy nhiên, thí nghiệm hai khe chỉ cho ta thấy rằng việc quan sát có thể thay đổi kết quả, chứ không cho biết liệu sau khi kết quả đã xảy ra, việc quan sát có còn ảnh hưởng được nữa hay không. Nếu muốn khám phá xem tương lai có thể can thiệp vào quá khứ hay không, ta cần nâng cấp thí nghiệm này thành thí nghiệm xóa bỏ lượng tử. Thí nghiệm này đặt ra một câu hỏi hóc búa và sâu sắc hơn. Nếu vũ trụ đã xảy ra rồi và việc quan sát đã trở thành một sự thật hiển nhiên, liệu chúng ta có thể khiến nó thay đổi được không? Điểm thú vị của thí nghiệm này là nó thêm vào thí nghiệm hai khe một công tắc đảo ngược thời gian. Các nhà khoa học dùng tinh thể BBO để tách một photon thành hai anh em sinh đôi có trạng thái rối lượng tử. Chúng ta hãy coi photon tín hiệu là người anh và photon nhàn rỗi là người em. Người anh tiếp tục đi qua mê cung hai khe, còn người em thì được dẫn sang một đường khác. Sau đó, các nhà khoa học đặt hai tấm bản sóng 1/4 trên đường đi của người anh. Thiết bị này sẽ gắn nhãn cho photon anh, giúp ta biết nó đi qua khe bên trái hay khe bên phải, giống như việc dán nhãn lên một kiện hàng vậy. Và kết quả không nằm ngoài dự đoán. Khi chúng ta có thể dựa vào nhãn để xác định đường đi của photon, những vân giao thoa trên màn hình lập tức biến mất. Nhưng đây mới là bước quan trọng nhất. Nếu chúng ta thêm một tấm lọc phân cực trên đường đi của photon em để xóa bỏ nhãn mà nó mang theo, bạn đoán xem chuyện gì xảy ra. Những vân giao thoa từng biến mất bỗng nhiên xuất hiện trở lại một cách kỳ diệu. Điều bất ngờ hơn là hành động xóa nhãn này được thực hiện sau khi photon anh đã chạm vào màn hình. Nói cách khác, chúng ta dường như đã dùng một hành động ở tương lai để thay đổi hình ảnh đã hình thành trong quá khứ. Kết luận này cho rằng tương lai có thể thay đổi quá khứ. Nghe thật khó tin và gây chấn động, đến mức rất nhiều nhà vật lý phải tìm mọi cách để kiểm chứng xem liệu điều đó thực sự xảy ra hay chỉ là một ảo giác thú vị mà thôi. Và câu trả lời là đó thực chất chỉ là một hiểu lầm tuyệt đẹp. Thí nghiệm mô phỏng cổ điển của nhóm nghiên cứu Khatami năm 2023 đã chỉ ra rằng cái gọi là xóa bỏ đó không hề thật sự viết lại quá khứ. Thực ra, chúng ta chỉ đang thiết lập một mối liên hệ thông tin đặc biệt thông qua hiện tượng rối lượng tử. Giống như khi bạn đeo kính đỏ xanh để xem phim 3D, bộ phim vốn trộn lẫn được tách ra thành hai góc nhìn khác nhau. Thí nghiệm xóa bỏ lượng tử chỉ đơn giản là tái hợp lại những thông tin đã được đánh dấu đó. Những vân giao thoa thật ra chưa bao giờ biến mất, chúng chỉ bị che lấp bởi thông tin về đường đi mà thôi. Thứ chúng ta xóa đi không phải là quá khứ, mà là lớp bộ lọc thông tin đã che phủ nó. Vậy thì câu hỏi đặt ra là, rốt cuộc lịch sử nào mới là thật? Thực ra, trong thế giới vi mô không hề tồn tại một lịch sử duy nhất nào cả. Các vân giao thoa hay hai vệt sáng đều chỉ là những cách biểu hiện khác nhau của photon, tùy thuộc vào cách ta quan sát. Giống như cùng một cuốn sách, nếu bạn đọc bằng góc nhìn kể chuyện thì đó là một câu chuyện. Còn nếu đọc bằng góc nhìn xã hội học, nó lại trở thành một trường hợp nghiên cứu của thời đại. Không có cách hiểu nào là tuyệt đối đúng, chỉ có kết quả tương ứng với góc độ quan sát mà ta chọn. Nói đến đây, ta tự nhiên sẽ nghĩ đến câu hỏi lớn nhất. Nếu thế giới vi mô phụ thuộc vào cách ta quan sát, thì liệu thế giới vĩ mô, tức là cuộc sống của chúng ta có phải cũng được định hình trong quá trình quan sát chính mình? Vậy hiện tượng lượng tử mang tính định đoạt bởi việc quan sát này thì liên quan gì đến cuộc đời chúng ta? Câu trả lời nằm ngay trong cốt lõi của cơ học lượng tử. Nó chỉ ra cùng một chân lý. Không hề tồn tại một sự thật khách quan duy nhất tách rời khỏi người quan sát. Điều đó chẳng phải rất giống cuộc đời của chúng ta sao? Cùng một sự việc, nếu bạn nhìn từ góc độ của kẻ tổn thương, đó là bi kịch. Nhưng nếu nhìn từ góc độ của người sống sót, đó lại là sự trưởng thành. Điều thực sự định nghĩa cuộc đời bạn chưa bao giờ là cái gọi là định mệnh, mà là góc nhìn và hành động mà bạn chủ động lựa chọn. Ví dụ, bạn từng trải qua một cuộc chia tay đầu đời đầy đau khổ. Sự kiện đó là một sự thật đã được ghi lại trong đời bạn.
Nếu trong suốt những năm tháng sau đó, bạn luôn nhìn nó qua lăng kính đau thương, thì ký ức ấy trong kịch bản cuộc đời của bạn sẽ mãi bị định nghĩa như một thảm kịch. Bạn sẽ nghĩ, nó khiến tôi tổn thương đến tận cùng. Từ đó, tôi chẳng còn tin vào tình yêu nữa. Niềm tin của bạn, hành vi của bạn, tất cả đều sẽ bị góc nhìn đó chi phối. Nhưng nếu nhiều năm sau, khi bạn đã trải qua nhiều điều hơn trong cuộc sống và chọn nhìn lại quá khứ từ một góc nhìn trưởng thành hơn, bạn có thể sẽ rút ra một ý nghĩa hoàn toàn khác. Ví dụ, cảm ơn vì những trải nghiệm đã qua. Dù năm đó rất đau khổ, nhưng chính nó đã dạy bạn cách yêu thương bản thân và cách nhận ra ai mới thật sự phù hợp với mình. Cuối cùng, bạn trở thành một phiên bản hoàn thiện hơn của chính mình. Bạn thấy đấy, việc chia tay là một sự thật không thể thay đổi. Nó thực sự đã xảy ra, nhưng ý nghĩa của quá khứ ấy lại được chính bạn ở hiện tại định nghĩa lại hoàn toàn. Đó chính là năng lực tái diễn giải cuộc đời mà mỗi người chúng ta đều có. Giống như trong thí nghiệm xóa bỏ lượng tử, chúng ta xóa đi nhãn đường đi của photon, thì trong cuộc đời, bạn cũng đang xóa đi nhãn cũ từng gắn lên các sự kiện trong quá khứ. Nhãn không còn nữa, sự thật vẫn là sự thật, nhưng ý nghĩa thì đã hoàn toàn thay đổi. Có người nói rằng, điểm tận cùng của cơ học lượng tử chính là triết học. Thật ra nói chính xác hơn, khoa học giúp chúng ta nhìn thấu quy luật của thế giới, còn triết học khiến chúng ta suy ngẫm về ý nghĩa của những quy luật đó. Thí nghiệm xóa bỏ lượng tử không hề chứng minh rằng thời gian có thể đảo ngược, nhưng nó khiến chúng ta phải nhìn lại mối liên hệ giữa quá khứ, hiện tại, tương lai. Có lẽ, trong hệ thống vĩ đại gọi là vũ trụ này, thời gian không phải là một dòng sông tuyến tính, mà là một mạng lưới liên kết phức tạp giữa mọi khoảnh khắc. Mỗi lựa chọn của bạn ở hiện tại đều đang dệt nên hình dạng của mạng lưới đó. Những nhà vật lý tiên phong như John Wheeler, người đã đề xuất thí nghiệm lựa chọn trì hoãn, đã từng nghiêm túc đặt ra giả thuyết rằng liệu những hành vi quan sát của chúng ta hiện nay có thực sự tham gia và cố định lại cả vũ trụ xa xôi trong quá khứ hay không. Giả thuyết này đã lay chuyển tận gốc nền tảng của thuyết định mệnh cứng. Thuyết định mệnh cho rằng ngay từ khoảnh khắc vụ nổ Big Bang xảy ra, mọi thứ trong vũ trụ đã được sắp đặt một cách chính xác như những quân cờ domino. Kịch bản cuộc đời của chúng ta đã được viết sẵn từ lâu. Chúng ta tưởng rằng mọi lựa chọn đều do chính mình quyết định. Nhưng thực ra không phải vậy, mà là kịch bản đã buộc bạn phải chọn như thế. Tuy nhiên, giả thuyết của Wheeler lại hoàn toàn đi ngược với logic đó. Nếu thậm chí trạng thái của vũ trụ 13,8 tỷ năm trước vẫn cần đến sự quan sát hiện tại để xác định, thì ý tưởng rằng kịch bản cuộc đời đã được viết sẵn từ thời Big Bang rõ ràng không thể đứng vững ngay từ gốc rễ. Và từ đó, một câu hỏi triết học sâu sắc được đặt ra: liệu con người có thật sự có ý chí tự do không? Nếu ý chí tự do tồn tại thì sẽ không có kịch bản cố định nào cả, bởi mọi quan hệ nhân quả đều xuất phát từ những lựa chọn tự do của chính chúng ta. Điều đó đồng nghĩa là không hề có một tương lai định sẵn. Nhưng nếu ngay cả lịch sử của một hạt cơ bản cũng phải đợi đến khoảnh khắc nó được quan sát trong tương lai mới có thể được xác định sau cùng, vậy thì cuộc đời ở tầm vĩ mô của chúng ta được cấu thành từ vô số hạt, làm sao có thể bị định sẵn hoàn toàn ngay từ thuở khai sinh của vũ trụ, không còn cơ hội nào để thay đổi. Vì thế, ý chí tự do nhiều khả năng là có thật. Còn cái gọi là một kịch bản cuộc đời khách quan, duy nhất và được viết sẵn từ trước có lẽ là không tồn tại. Nếu nói nhất định phải có một kịch bản, thì tác giả thật sự của kịch bản đó chính là bạn. Nó được viết trực tiếp trong từng lựa chọn ở hiện tại, trong hành động và trong cách bạn quan sát cuộc đời mình. Quá khứ cung cấp chất liệu cho hiện tại, còn hiện tại lại trao cho quá khứ ý nghĩa sau cùng. Thí nghiệm xóa bỏ lượng tử không hề thật sự viết lại lịch sử, nhưng điều lớn lao nhất nó trao cho chúng ta không phải là chủ nghĩa định mệnh hư vô. Hoàn toàn ngược lại, nó cho chúng ta một tự do vô cùng sâu sắc, vô cùng mạnh mẽ. Hãy thử tưởng tượng, dự án từng khiến bạn thua trắng, bài thuyết trình từng khiến bạn bối rối trước đám đông, hay mối quan hệ từng làm bạn hối hận khôn nguôi. Tất cả đều là những sự kiện đã xảy ra trong hồ sơ cuộc đời bạn. Bạn có thể chọn mãi mãi đọc chúng bằng lăng kính thất bại, định nghĩa chúng là bằng chứng thép cho việc mình kém cỏi, và rồi tự khóa mình trong quán tính thất bại ấy, chẳng thể tiến thêm bước nào. Nhưng bạn cũng có thể, ngay lúc này, hoàn thành một lần xóa bỏ lượng tử vĩ đại cho chính cuộc đời mình, xóa đi lăng kính cũ mang tên "tôi không đủ năng lực" và thay bằng lăng kính mới "tôi đã học được một kinh nghiệm vô cùng quý giá từ đó". Như vậy, cùng một quá khứ, cùng một sự thật, ý nghĩa của nó lập tức thay đổi. Trải nghiệm ấy không còn là hòn đá cản bước chân bạn, mà trở thành nền tảng vững chắc đưa bạn đến thành công hôm nay. Vậy nên, điểm tận cùng của khoa học không phải là cam chịu số phận. Ngược lại, khoa học giúp chúng ta giành lại quyền định nghĩa đời sống từ những quy luật của vũ trụ. Chúng ta không thể thay đổi những sự kiện khách quan đã xảy ra, nhưng ta luôn có quyền tái diễn giải chúng, trao cho chúng một ý nghĩa hoàn toàn mới. Bạn vừa là người quan sát cuộc đời mình,
vừa là người xóa bỏ của nó và hơn hết là người sáng tạo duy nhất của nó. Vậy thì bạn còn tin vào chuyện xem bói nữa không? Hẹn gặp bạn trong phần bình luận để cùng trao đổi nha. Xin cảm ơn các nhà khám phá đã tham gia hội viên của kênh và tất cả bạn đã ủng hộ qua Super Thanks, Super Stickers, Super Chat. Sự đồng hành của các bạn giúp Gnostic duy trì và nâng cấp chất lượng nội dung mỗi ngày. Mình luôn trân trọng, ghi nhớ và sẽ nỗ lực làm tốt hơn trong từng video để mang lại những nội dung hữu ích nhất cho mọi người.